Không quân Trung Quốc đang thay đổi cách người ta phải nhìn về chiến tranh trên không ở Tây Thái Bình Dương. Đây không còn là câu chuyện dự đoán xa vời, mà là một thực tế được nhắc đến liên tục trong các báo cáo chiến lược của Mỹ. Hơn 3.000 máy bay, hàng nghìn trong số đó là máy bay chiến đấu, cùng mạng lưới căn cứ không quân dày đặc áp sát các điểm nóng như eo biển Đài Loan và Biển Đông. Nhưng điều khiến giới quân sự thực sự lo ngại không nằm ở con số, cũng không nằm ở một mẫu tiêm kích cụ thể. Nguy hiểm nằm ở cách không quân Trung Quốc được xây dựng để bước vào chiến tranh, không tìm cách thắng những trận không chiến đẹp mắt, mà tìm cách khiến đối phương mất khả năng quan sát, chỉ huy và phản ứng ngay từ những giờ đầu tiên. Trong kịch bản xung đột, câu hỏi không phải là ai mạnh hơn, mà là ai còn đủ khả năng để tiếp tục chiến đấu. Nếu bạn muốn hiểu vì sao đây được xem là mối đe dọa lớn nhất với trật tự quân sự khu vực hiện nay, hãy tiếp tục theo dõi và đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới. Khi nói về sức mạnh của không quân Trung Quốc, điều đầu tiên buộc giới phân tích phải đối diện là quy mô lực lượng ở mức rất hiếm gặp trong bối cảnh hiện đại. Theo các nguồn đánh giá công khai, khi gộp không quân Trung Quốc và lực lượng không quân thuộc Hải quân, tổng số máy bay quân sự đang vận hành đã vượt 3.000 chiếc. Trong số này, khoảng 2.000 đến 2.400 là máy bay chiến đấu. Đây không phải là con số mang tính tượng trưng, mà là nền tảng vật chất cho một học thuyết chiến tranh dựa trên cường độ cao và áp lực liên tục. Trong khu vực Tây Thái Bình Dương, không có lực lượng không quân nào khác có thể tiếp cận quy mô này, kể cả khi cộng gộp các nước đồng minh của Mỹ trong khu vực. Quy mô lớn chưa đủ để tạo ra mối đe dọa nếu không thể tập trung đúng nơi, đúng lúc. Điểm khiến không quân Trung Quốc trở nên đặc biệt nguy hiểm là khả năng tập trung lực lượng ở mức rất cao trong một không gian địa lý hẹp. Dọc bờ biển phía đông và phía nam Trung Quốc tồn tại một mạng lưới căn cứ không quân dày đặc, trải dài từ Hoa Đông tới Biển Đông. Riêng khu vực đối diện eo biển Đài Loan đã có hàng chục căn cứ không quân với hạ tầng hoàn chỉnh, mỗi căn cứ có khả năng tiếp nhận từ 30 đến 60, thậm chí trên 100 máy bay chiến đấu. Khi tính tổng thể, chỉ riêng vành đai căn cứ ven biển đã đủ để triển khai hàng trăm máy bay trong những giờ đầu tiên của một cuộc khủng hoảng. Khoảng cách từ các căn cứ này tới khu vực tác chiến thường chỉ nằm trong khoảng 200 đến 600 km. Đây là một lợi thế chiến lược cực lớn. Khoảng cách ngắn giúp giảm thời gian bay, giảm tiêu hao nhiên liệu và cho phép máy bay quay vòng nhanh. Trong thực tế tác chiến, điều này đồng nghĩa với việc cùng một số lượng máy bay, Trung Quốc có thể tạo ra số phi vụ nhiều hơn đáng kể so với đối phương phải bay từ xa. Khi mỗi máy bay có thể duy trì 2-3 lần xuất kích mỗi ngày, tổng số phi vụ có thể đạt tới hàng trăm hoặc hơn trong một ngày, tạo ra sức ép liên tục lên hệ thống phòng thủ và hậu cần của đối phương. Cần nhấn mạnh rằng trong không chiến hiện đại, nhịp xuất kích và khả năng duy trì cường độ thường quan trọng hơn chất lượng đơn lẻ của từng chiếc máy bay. Một lực lượng có thể liên tục thay phiên các phi đội, duy trì sự hiện diện dày đặc trên không, sẽ buộc đối phương phải phản ứng trong trạng thái mệt mỏi và tiêu hao. Với quy mô hiện tại, không quân Trung Quốc có khả năng duy trì kiểu tác chiến này trong thời gian dài, đặc biệt là trong các kịch bản xung đột khu vực gần bờ, nơi hậu cần và bảo đảm kỹ thuật được tối ưu hóa. Cơ cấu đội bay của Trung Quốc cũng cho thấy sự thay đổi mang tính hệ thống. Trong quá khứ, phần lớn lực lượng dựa vào các dòng máy bay cũ như J7 và J8, vốn hạn chế về tầm hoạt động, cảm biến và khả năng tác chiến hiện đại. Hiện nay, các dòng này đang dần bị loại khỏi vai trò chủ lực, thay thế vào đó là các tiêm kích hiện đại hơn như J10C, J16 và J20. Dù Bắc Kinh không công bố số lượng chính xác, nhiều ước tính độc lập cho rằng số lượng J20 đã vượt 200 chiếc và tiếp tục tăng đều mỗi năm. Khi kết hợp với hàng trăm J16 và J10C, Trung Quốc đang hình thành một lực lượng tiêm kích hiện đại với quy mô lớn nhất trong khu vực châu Á. Ý nghĩa của quá trình này không chỉ nằm ở công nghệ, mà ở tỷ lệ. Một lực lượng không quân trong đó 30 đến 40% máy bay là các nền tảng hiện đại có thể đảm nhận nhiều nhiệm vụ phức tạp cùng lúc, từ chiếm ưu thế trên không đến tấn công chính xác và hỗ trợ hải quân. Trung Quốc đang tiến nhanh về phía mốc này. Điều đó đồng nghĩa với việc, trong một kịch bản xung đột, họ không cần dồn toàn bộ lực lượng tinh nhuệ vào một hướng duy nhất, mà có thể phân tán nhiệm vụ cho nhiều đơn vị mà vẫn duy trì hiệu quả tác chiến cao. Bên cạnh tiêm kích, quy mô của không quân Trung Quốc còn thể hiện rõ ở số lượng và vai trò của các máy bay hỗ trợ. Trung Quốc đã đầu tư mạnh vào các nền tảng cảnh báo sớm trên không, vận tải chiến lược và tiếp dầu. Những máy bay này đóng vai trò xương sống cho toàn bộ hệ thống tác chiến trên không. Việc gia tăng số lượng máy bay cảnh báo sớm cho phép duy trì giám sát liên tục trên các khu vực trọng điểm, trong khi các máy bay tiếp dầu giúp kéo dài thời gian trực chiến của tiêm kích từ hàng chục phút lên nhiều giờ. Trong một cuộc đối đầu kéo dài, khả năng duy trì sự hiện diện lâu dài trên không có thể tạo ra ưu thế mang tính quyết định. Quy mô lớn cũng đồng nghĩa với yêu cầu huấn luyện và vận hành ở mức công nghiệp. Một lực lượng vận hành hơn 3.000 máy bay đòi hỏi hệ thống đào tạo phi công, kỹ thuật viên và chỉ huy có khả năng duy trì liên tục. Trong những năm gần đây, Trung Quốc đã gia tăng số lượng và quy mô các cuộc diễn tập không quân, có lúc huy động hàng chục đến hàng trăm máy bay tham gia cùng lúc trong nhiều ngày. Những cuộc diễn tập này không chỉ nhằm nâng cao kỹ năng cá nhân, mà còn kiểm tra khả năng phối hợp và chịu tải của toàn bộ hệ thống trong điều kiện cường độ cao, nơi sai sót nhỏ có thể gây hậu quả dây chuyền. Một yếu tố cuối cùng nhưng mang tính quyết định là khả năng bù đắp tổn thất. Với nền công nghiệp hàng không quân sự nội địa và dây chuyền sản xuất đang mở rộng, Trung Quốc có tiềm năng bổ sung máy bay và trang bị với tốc độ cao hơn nhiều quốc gia trong khu vực. Trong một cuộc xung đột kéo dài, khả năng thay thế tổn thất nhanh có thể dần bào mòn lợi thế ban đầu của đối phương, ngay cả khi đối phương sở hữu công nghệ tiên tiến hơn. Chiến tranh hiện đại không chỉ là cuộc đua của ngày đầu tiên, mà là cuộc đua về sức bền và khả năng duy trì áp lực theo thời gian. Tất cả những yếu tố trên cho thấy, sức mạnh của không quân Trung Quốc trước hết không đến từ một mẫu tiêm kích cụ thể, mà đến từ quy mô tổng thể, mật độ triển khai,
tỷ lệ hiện đại hóa và khả năng duy trì nhịp chiến tranh cao trong thời gian dài. Khi những con số này được đặt trong bối cảnh địa lý thuận lợi và một học thuyết tác chiến hướng tới tiêu hao có kiểm soát, chúng tạo thành nền tảng cho một lực lượng đủ sức áp đảo khu vực trong giai đoạn đầu xung đột. Đây chính là cơ sở vật chất cho cách đánh nguy hiểm mà không quân Trung Quốc đang chuẩn bị, và cũng là lý do vì sao giới hoạch định chiến lược coi những con số này là dấu hiệu cảnh báo nghiêm trọng. Nếu phần 1 cho thấy quy mô và nền tảng vật chất của không quân Trung Quốc đủ lớn để tạo áp lực, thì phần 2 lý giải vì sao chính cách họ sử dụng lực lượng đó mới là yếu tố khiến giới quân sự đánh giá PLAAF nguy hiểm khủng khiếp. Không quân Trung Quốc không được xây dựng để tham gia những trận không chiến tay đôi mang tính biểu diễn, mà để vận hành như một bộ phận trung tâm trong một cỗ máy chiến tranh liên hợp, nơi mỗi khí tài chỉ là một mắt xích trong chuỗi tác chiến tổng thể. Điểm then chốt trong cách đánh của PLAAF là tư duy đánh sập hệ thống thay vì đánh bại lực lượng. Trong tư duy này, mục tiêu không phải là bắn rơi càng nhiều máy bay đối phương càng tốt, mà là làm đối phương mất khả năng quan sát, chỉ huy, phối hợp và duy trì nhịp tác chiến. Một khi hệ thống chỉ huy bị rối loạn, sân bay bị gián đoạn, nhịp xuất kích bị phá vỡ, thì ngay cả lực lượng không quân hiện đại cũng sẽ dần mất hiệu quả. Đây là nền tảng tư duy chi phối toàn bộ cách PLAAF phối hợp khí tài của mình. Trong kịch bản xung đột, PLAAF không hành động đơn lẻ mà phối hợp chặt chẽ với các lực lượng khác của BRA. Không quân, tên lửa, hải quân, phòng không mặt đất, tác chiến điện tử và năng lực không gian được thiết kế để hoạt động song song và bổ trợ cho nhau. Ngay từ giai đoạn đầu, mục tiêu ưu tiên không phải là giành chiến thắng tức thì trên không, mà là tạo ra sự mất cân bằng về thông tin và nhịp phản ứng. Khi đối phương không còn nhìn rõ bức tranh chiến trường, mọi quyết định sau đó đều chậm hơn và kém chính xác hơn. Một yếu tố trung tâm trong cách đánh này là khả năng kiểm soát thông tin trên không. PLAAF đầu tư mạnh vào các nền tảng cảnh báo sớm, trinh sát và liên kết dữ liệu. Những máy bay này giúp tạo ra một bức tranh không gian chiến trường tương đối đầy đủ, cho phép các đơn vị không quân phối hợp ở cấp độ cao hơn so với việc mỗi phi đội hành động độc lập. Khi bức tranh này được duy trì liên tục, PLAAF có thể điều chỉnh lực lượng theo thời gian thực, tập trung ưu thế vào những khu vực then chốt và rút lực lượng khỏi những khu vực không còn cần thiết. Song song với việc tăng cường khả năng quan sát, PLAAF đặc biệt chú trọng tới việc làm suy giảm khả năng quan sát của đối phương. Tác chiến điện tử, gây nhiễu và các biện pháp làm gián đoạn thông tin được coi là một phần không thể tách rời của chiến dịch không quân. Khi radar, liên lạc và hệ thống chỉ huy của đối phương bị gây nhiễu hoặc gián đoạn, hiệu quả của các tiêm kích hiện đại sẽ giảm đi đáng kể. Trong bối cảnh đó, ưu thế không còn nằm ở việc sở hữu máy bay tiên tiến hơn, mà ở khả năng duy trì kết nối và phối hợp giữa các đơn vị. Không kích trong học thuyết của PLAAF cũng mang mục tiêu khác với cách hiểu truyền thống. Các đợt không kích không nhất thiết nhằm phá hủy hoàn toàn lực lượng đối phương, mà nhằm gây gián đoạn kéo dài. Sân bay có thể không bị phá hủy hoàn toàn, nhưng đường băng bị hư hại, kho nhiên liệu bị đe dọa, hoặc hệ thống bảo đảm kỹ thuật bị gián đoạn cũng đủ để làm giảm mạnh nhịp xuất kích. Khi nhịp này bị gián đoạn trong nhiều ngày liên tiếp, sức chiến đấu tổng thể của đối phương sẽ suy giảm nhanh chóng, ngay cả khi họ vẫn còn nhiều máy bay trong biên chế. Một điểm đáng chú ý khác là cách PLAAF sử dụng ưu thế địa lý để duy trì áp lực liên tục. Với các căn cứ nằm sát khu vực tác chiến, PLAAF có thể luân phiên các đơn vị, duy trì sự hiện diện dày đặc trên không mà không cần kéo dài thời gian bay của từng máy bay. Điều này cho phép họ duy trì sức ép trong thời gian dài mà không làm kiệt sức phi công và máy bay ở mức quá cao. Trong khi đó, đối phương phải dựa nhiều hơn vào tiếp dầu trên không và căn cứ tiền phương, khiến mỗi phi vụ trở nên phức tạp và dễ bị gián đoạn hơn. Cách đánh của PLAAF cũng cho thấy sự phối hợp chặt chẽ với các lực lượng phòng không mặt đất. Thay vì xem không quân và phòng không là hai hệ thống tách biệt, Trung Quốc coi chúng là hai lớp bảo vệ bổ sung cho nhau. Phòng không mặt đất tạo ra vùng nguy hiểm buộc đối phương phải bay ở độ cao và hướng tiếp cận bất lợi, trong khi không quân tận dụng điều đó để kiểm soát không phận và phản ứng linh hoạt hơn. Sự kết hợp này tạo ra một môi trường tác chiến mà đối phương khó có thể áp dụng các phương án quen thuộc. Khi xét đến khả năng đối đầu với các cường quốc bên ngoài khu vực, cách đánh của PLAAF càng bộc lộ rõ tính toán dài hơi. Mục tiêu không phải là đánh bại hoàn toàn đối thủ trong một trận quyết định, mà là làm tăng chi phí và rủi ro của sự can thiệp. Nếu đối phương phải đối mặt với nguy cơ mất khả năng duy trì nhịp tác chiến, tổn thất về khí tài giá trị cao và áp lực hậu cần lớn, thì quyết tâm can dự sẽ bị thử thách theo từng ngày. Trong logic này, chỉ cần PLAAF duy trì được sức ép đủ lâu, cán cân chiến lược có thể tự dịch chuyển theo hướng có lợi cho Trung Quốc. Điều khiến cách đánh này trở nên đặc biệt nguy hiểm là tính linh hoạt và khả năng thích ứng. PLAAF không cần phải thành công tuyệt đối trong từng giai đoạn để đạt mục tiêu chung. Chỉ cần gây gián đoạn đủ lớn trong chuỗi chỉ huy, hậu cần hoặc nhịp tác chiến của đối phương, hiệu quả tổng thể đã có thể vượt xa những gì đạt được bằng các trận không chiến truyền thống. Đây là kiểu sức mạnh khó đo lường bằng số máy bay bị bắn rơi, nhưng lại có tác động sâu sắc tới kết cục chiến tranh. Tóm lại, cách đánh của không quân Trung Quốc không dựa trên việc tìm kiếm những chiến thắng nhanh chóng hay mang tính biểu tượng, mà dựa trên việc khai thác tối đa quy mô lực lượng, ưu thế địa lý và khả năng phối hợp hệ thống. Khi toàn bộ khí tài được kích hoạt đồng thời và vận hành như một chỉnh thể, PLAAF hướng tới mục tiêu làm đối phương mất dần khả năng kiểm soát chiến trường, thay vì chỉ giành ưu thế trong từng cuộc chạm trán riêng lẻ. Chính logic này khiến không quân Trung Quốc trở thành một mối đe dọa đặc biệt khó đối phó trong các kịch bản xung đột hiện đại, nơi chiến thắng không còn được quyết định chỉ bằng số lượng máy bay bị bắn hạ, mà bằng việc bên nào còn đủ khả năng vận hành một cuộc chiến hoàn chỉnh. Sau khi nhìn vào quy mô và cách đánh của không quân Trung Quốc,
câu hỏi lớn nhất mà giới phân tích luôn đặt ra là BLAAF mạnh đến đâu trên thực tế và mức độ nguy hiểm của họ có đang bị phóng đại hay không. Đây chính là điểm mà các tranh cãi lớn nhất xoay quanh, bởi sức mạnh không quân không chỉ được đo bằng số lượng hay học thuyết, mà còn bằng chất lượng vận hành trong điều kiện chiến tranh thật. Tranh cãi đầu tiên và phổ biến nhất liên quan tới chất lượng so với số lượng. Không ai phủ nhận rằng BLAAF có quy mô rất lớn, nhưng nhiều chuyên gia phương Tây cho rằng một phần đáng kể sức mạnh này vẫn nằm ở các nền tảng chưa từng trải qua thử thách trong chiến tranh hiện đại. Không quân Trung Quốc, khác với không quân Mỹ, gần như không có kinh nghiệm chiến đấu thực tế trong các cuộc xung đột cường độ cao. Điều này dẫn tới lập luận rằng, dù có số lượng lớn và học thuyết hợp lý, BLAAF vẫn thiếu yếu tố thực chiến, thứ giúp các lực lượng không quân tinh chỉnh chiến thuật, quy trình và khả năng ra quyết định dưới áp lực thực sự. Tuy nhiên, lập luận phản biện cũng rất mạnh. Những người cho rằng BLAAF nguy hiểm không kém, thậm chí nguy hiểm hơn dự đoán, chỉ ra rằng chiến tranh hiện đại không còn giống những cuộc đối đầu trên không của thế kỷ trước. Kinh nghiệm chiến đấu truyền thống có thể quan trọng, nhưng nó không còn là yếu tố duy nhất quyết định thắng bại. BLAAF đang đầu tư mạnh vào huấn luyện mô phỏng, diễn tập quy mô lớn và các kịch bản giả định sát với thực tế chiến tranh hiện đại. Trong nhiều năm qua, các cuộc diễn tập của Trung Quốc ngày càng phức tạp, với sự tham gia đồng thời của nhiều binh chủng, kéo dài nhiều ngày và đặt các đơn vị vào tình huống cường độ cao. Dù không thể thay thế hoàn toàn chiến tranh thật, cách tiếp cận này giúp BLAAF rút ngắn khoảng cách kinh nghiệm nhanh hơn so với những gì nhiều người từng dự đoán. Tranh cãi thứ hai xoay quanh chất lượng công nghệ, đặc biệt là các nền tảng then chốt như tiêm kích tàng hình và hệ thống hỗ trợ. Một số ý kiến cho rằng các dòng tiêm kích hiện đại của Trung Quốc vẫn còn thua kém đối thủ phương Tây về động cơ, độ tin cậy và khả năng tích hợp hệ thống. Tuy nhiên, ngay cả khi chấp nhận giả định này, điều đó không làm giảm đáng kể mức độ nguy hiểm trong bối cảnh khu vực. Trong các kịch bản gần bờ, nơi khoảng cách ngắn và sự hỗ trợ từ phòng không mặt đất dày đặc, những khác biệt nhỏ về hiệu năng có thể không còn mang tính quyết định. Khi số lượng đủ lớn và được vận hành trong một hệ thống khép kín, các nền tảng chưa hoàn hảo vẫn có thể tạo ra áp lực chiến lược rất lớn. So sánh trực tiếp với không quân Mỹ càng làm nổi bật tính chất nguy hiểm mang tính bối cảnh của BLAAF. Trên phạm vi toàn cầu, Mỹ vẫn giữ ưu thế vượt trội về công nghệ, kinh nghiệm chiến đấu và khả năng triển khai viễn chinh. Tuy nhiên, tại Tây Thái Bình Dương, ưu thế này không còn tuyệt đối. Không quân Mỹ phải dựa vào các căn cứ tiền phương, tiếp dầu trên không và chuỗi hậu cần kéo dài hàng nghìn km. Ngược lại, BLAAF hoạt động gần căn cứ, với hậu cần ngắn gọn và khả năng bù đắp tổn thất nhanh. Điều này không có nghĩa Trung Quốc chắc chắn giành chiến thắng, nhưng nó có nghĩa là Mỹ và đồng minh sẽ phải trả một cái giá rất cao để duy trì ưu thế, đặc biệt trong những ngày đầu của xung đột. Một điểm so sánh khác thường được nhắc tới là khả năng chịu đựng và duy trì chiến dịch dài ngày. Không quân Mỹ được xây dựng cho các chiến dịch kéo dài trên toàn cầu, nhưng điều đó cũng đồng nghĩa với việc mỗi chiến dịch đều phụ thuộc nặng nề vào hậu cần phức tạp. BLAAF, trong khi đó, tập trung vào các kịch bản khu vực, nơi họ có thể huy động toàn bộ nguồn lực quốc gia để duy trì cường độ cao trong thời gian dài. Trong một cuộc chiến tiêu hao, lợi thế này có thể dần chuyển hóa thành sức ép chiến lược, ngay cả khi ban đầu hai bên không phân thắng bại rõ ràng. Chính từ những so sánh này mà mức độ nguy hiểm thực sự của BLAAF dần lộ rõ. Không quân Trung Quốc không cần phải vượt trội Mỹ trên mọi phương diện để đạt được mục tiêu chiến lược. Họ chỉ cần đủ mạnh để khiến mọi cuộc can thiệp trở nên tốn kém, rủi ro và khó duy trì. Khi chi phí leo thang nhanh hơn lợi ích, các quyết định chính trị sẽ trở nên khó khăn hơn nhiều so với việc chỉ nhìn vào cán cân sức mạnh thuần túy. Một tranh cãi khác, ít được công chúng chú ý nhưng rất được giới chuyên gia quan tâm, là tốc độ tiến hóa của BLAAF. Ngay cả những người hoài nghi nhất cũng thừa nhận rằng tốc độ hiện đại hóa, mở rộng huấn luyện và cải tổ tổ chức của không quân Trung Quốc đang diễn ra rất nhanh. Một lực lượng chưa hoàn hảo nhưng tiến bộ nhanh thường nguy hiểm hơn một lực lượng đã đạt đỉnh. Điều này tạo ra sự bất định chiến lược, bởi các kịch bản dựa trên dữ liệu của vài năm trước có thể nhanh chóng trở nên lỗi thời. Cuối cùng, khi tổng hợp tất cả các yếu tố tranh cãi và so sánh, bức tranh hiện ra không phải là một lực lượng không quân bất khả chiến bại, mà là một lực lượng đủ mạnh để thay đổi cách người ta phải suy nghĩ về chiến tranh trên không ở Tây Thái Bình Dương. Sự nguy hiểm của BLAAF không nằm ở việc họ chắc chắn thắng trong một cuộc đối đầu, mà ở chỗ họ có thể khiến bất kỳ đối thủ nào cũng phải cân nhắc kỹ lưỡng trước khi hành động, bởi cái giá phải trả có thể vượt xa những gì từng được hình dung. Ở góc độ đó, tranh cãi về việc BLAAF mạnh hơn hay yếu hơn một đối thủ cụ thể đôi khi trở nên thứ yếu. Điều quan trọng hơn là họ đã đạt tới ngưỡng sức mạnh đủ để buộc các cường quốc khác phải điều chỉnh chiến lược, phân bổ lại nguồn lực và chấp nhận mức rủi ro cao hơn khi tính tới kịch bản xung đột. Chính khả năng tạo ra sự do dự chiến lược này mới là thước đo chính xác nhất cho mức độ nguy hiểm của không quân Trung Quốc trong bối cảnh hiện nay. Sau khi đặt toàn bộ bức tranh lên bàn cân, từ quy mô lực lượng, cách đánh cho tới các tranh cãi và so sánh, có thể rút ra một kết luận then chốt. Không quân Trung Quốc không nguy hiểm vì họ đã là lực lượng mạnh nhất thế giới, mà vì họ đã đạt tới ngưỡng đủ mạnh để làm thay đổi cách chiến tranh trên không buộc phải diễn ra. Đây là điểm mà nhiều phân tích hời hợt thường bỏ qua. BLAAF không được xây dựng để tái hiện những trận không chiến mang tính biểu tượng của thế kỷ trước. Họ được thiết kế cho một dạng xung đột khác, nơi ưu thế không đến từ vài trận thắng quyết định, mà đến từ khả năng duy trì áp lực liên tục, bào mòn nhịp phản ứng và làm đối thủ mất dần khả năng vận hành chiến tranh. Khi quy mô lực lượng vượt mốc 3.000 máy bay, khi hàng nghìn phi cơ có thể được triển khai trong không gian địa lý hẹp, và khi nhịp xuất kích được duy trì ở cường độ cao trong nhiều ngày, thì bản thân hệ thống đó đã trở thành một công cụ răn đe mạnh mẽ.
Điều quan trọng hơn là PLAAF không tồn tại một mình. Không quân Trung Quốc là một phần của cỗ máy chiến tranh liên hợp, nơi không quân, tên lửa, hải quân, phòng không mặt đất, tác chiến điện tử và năng lực không gian được thiết kế để bổ trợ cho nhau. Trong cấu trúc đó, không quân đóng vai trò trung tâm trong việc kiểm soát nhịp độ chiến tranh, nhưng không phải gánh toàn bộ gánh nặng. Chính sự phân bổ vai trò này khiến việc đối phó trở nên khó khăn hơn nhiều so với việc chỉ tập trung vào từng loại tiêm kích. Các tranh cãi về kinh nghiệm chiến đấu, công nghệ hay chất lượng từng nền tảng là có cơ sở, nhưng chúng không làm giảm đi bản chất nguy hiểm của PLAAF trong bối cảnh khu vực. Ngay cả khi thừa nhận rằng không quân Trung Quốc vẫn còn những điểm yếu, thì tốc độ cải thiện nhanh chóng của họ mới là yếu tố đáng lo ngại nhất. Một lực lượng chưa hoàn hảo nhưng đang tiến hóa nhanh, với nguồn lực quốc gia hậu thuẫn, luôn tạo ra sự bất định chiến lược lớn hơn nhiều so với một đối thủ đã đạt đỉnh. So với Mỹ, PLAAF có thể chưa đạt tới ưu thế toàn cầu, nhưng họ không cần điều đó. Trong các kịch bản tại Tây Thái Bình Dương, lợi thế địa lý, hậu cần ngắn và khả năng tập trung lực lượng cho phép Trung Quốc biến ưu thế khu vực thành sức ép chiến lược. Khi chi phí can thiệp tăng cao, rủi ro leo thang lớn và khả năng duy trì chiến dịch bị thử thách ngay từ những ngày đầu, thì ưu thế trên giấy tờ không còn đủ để bảo đảm một kết cục thuận lợi. Chính vì vậy, mức độ nguy hiểm thực sự của không quân Trung Quốc không nằm ở câu hỏi họ có thể thắng ai trong một trận đánh cụ thể, mà ở chỗ họ đã đạt tới năng lực khiến mọi đối thủ phải do dự trước khi hành động. Trong chiến tranh hiện đại, tạo ra sự do dự đó đôi khi đã là một dạng chiến thắng chiến lược. Nếu bạn muốn tiếp tục hiểu sâu hơn về những biến chuyển quân sự đang định hình lại cán cân sức mạnh toàn cầu, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để theo dõi những phân tích chuyên sâu, logic và không cảm tính về các lực lượng quân sự hàng đầu thế giới.